Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Sau khi tốt nghiệp, tôi nộp đơn xin việc quản lý ký túc xá ở một trường đại học. Nửa đêm, phòng ngủ cháy, phòng không tồn tại. Ngoài ra còn có những sinh viên nhiệt tình đến bất thường. Sau khi tốt nghiệp, tôi nghĩ có nên đi giao hàng chuyển tiếp một chút không? Ý nghĩ đó vừa xuất hiện trong đầu tôi, nhưng lúc này trong hộp thư của tôi đột nhiên xuất hiện một tin nhắn. Mời bạn đến phòng vế. Địa chỉ trường Vệ số 6 đường Hồ Tân, quận Hưng Anh. Liên hệ điện thoại của hiệu trưởng Vương. Nói thật, khoảnh khắc nhìn thấy tin tức, tôi có chút kinh hỉ. Bởi vì theo tôi, trường Vệ ít nhất là một đơn vị chính thức, dù sao cũng tốt hơn là giao hàng. Tôi đã gửi một tin nhắn, hỏi đối phương tuyển dụng chức vụ gì. Nhưng sau một thời gian dài không đợi được hồi âm, trong lòng tôi có chút lo lắng. Do dự nửa ngày vẫn quyết định tự mình đi xem. Sau đó tôi gọi xe, khoảng 10 phút nữa là đến trường. Hỏi một lúc, cuối cùng tìm thấy hiệu trưởng Vương trong tòa nhà văn phòng. Trông ông ta có vẻ ngoài 40 tuổi. Tôi nói tôi được mời phỏng vấn. Hắn liền cười ha ha bảo tôi ngồi xuống, hỏi tôi tên gì. Tôi nói tên tôi là Lăng Thần, tốt nghiệp đại học. Hiệu trưởng Vương khoát tay, tốt nghiệp gì không quan trọng. Nghe này, trường chúng tôi có 3 căn hộ sinh viên. Trong đó phòng ngủ nữ thiếu một quản lý ký túc xá. Cô có hứng thú không? Lúc đó tôi muốn trực tiếp đá cho ông ta một đá. Vốn dĩ cứ tưởng là thuê cố vấn hoặc trợ lý hiệu trưởng. Hóa ra ông để bảo làm quản lý ký túc xá. Có lẽ thấy tôi hơi không vui. Hiệu trưởng Vương nhanh chóng nói, cô nghe tôi nói xong trước đã. Chúng tôi đãi ngộ này tương đối cao. Đi làm từ 7 giờ tối đến 7 giờ sáng. Nửa đêm có thể ngủ. Lương hàng tháng 5,000. Có chấp nhận được không? Ông ấy nói xong tôi hơi bối rối. Bởi vì ở thành phố nhỏ của chúng tôi, 5.000 đã là thu nhập rất cao rồi. Quản lý ký túc xá 5.000. Thấy tôi nửa ngày không nói chuyện, hiệu trưởng Vương lại thêm một câu. Nhà ăn của trường miễn phí cho nhân viên. Nghỉ đông nghỉ hè trả lương bình thường. Cô nghĩ sao? Vãi trưởng, cách đối xử này tôi cảm thấy không khác gì nhặt tiền. Lúc đó đã đồng ý, nhưng suy nghĩ kỹ lại vẫn cảm thấy hơi kỳ lạ. Tôi hỏi hiệu trưởng Vương, không phải ký túc xá của trường thường là những người lớn tuổi như hiệu trưởng có điều thuốc trong tay, nhưng chúng tôi là trường không tiện lắm. Các cô gái tương đối nổi loạn, buổi tối luôn dẫn bạn trai về phòng. Nếu người lớn tuổi sợ không ngăn được. Tôi cảm thấy cách nói này của ông ta có chút thái quá, nhưng tôi cũng không hỏi nữa, chỉ cần gật đầu. Bởi vì ông ta cho quá nhiều. Hiệu trưởng Vương cười. Cô trở về thu xếp. Tối nay bắt đầu đi làm nhé. Tôi sửng sốt một chút, nhanh như vậy chủ yếu là trùng hợp rồi. Một người vừa từ chức. Cô vừa làm ca của anh ấy, có vấn đề gì không? Thành thật mà nói, hiệu trưởng Vương có vẻ rất nhiệt tình. Nhưng tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Quá trình xin việc này có nhanh quá không? Hơn nữa nơi này đãi ngộ tốt như vậy, tại sao người quản lý cuối cùng lại từ chức? Nhưng suy nghĩ một chút, tôi vẫn gật đầu nói với hiệu trưởng Vương không thành vấn đề. Sau đó hiệu trưởng Vương liền vui vẻ. 7 giờ tối đừng quê. Tôi đến căn hộ số 1 đúng 7 giờ. Hiệu trưởng Vương đã đợi tôi ở cửa rồi. Hắn đưa tôi đến cổng, giới thiệu làm chung với cô đến ca ngày là một chị gái. Tôi để cô ta đi trước. Đúng rồi, có một vài điều tôi phải nói trước với cô. Về mặt lý thuyết, trường chúng tôi tắt đèn lúc 10 giờ. Một số học sinh về muộn. Cô có thể cho họ vào, nhưng phải khóa cửa trước 12 giờ. Không ai được phép ra vào. Thứ hai, tốt nhất cô nên ở lại chỗ gác cổng, có thể ra hành lang. Cô có thể đi vệ sinh, nhưng nhất định không được vào phòng ngủ sinh viên. Một điều cuối cùng, khi đã quá 12 giờ, bất kể chuyện gì xảy ra ngoài đó, cô không thể ra ngoài, không thể mở cửa, ngay cả khi sao hỏa chạm đất. Cũng phải đợi đến sau 6 giờ sáng mới mở. Tôi do dự một chút, hỏi hiệu trưởng Vương, nếu ai đó bị ốm, phải đến bệnh viện cấp cứu thì sao? Hiệu trưởng Vương nói vậy cũng không được, cho dù người chết, cũng phải được đưa ra ngoài sau 6 giờ. Bảo tôi làm theo lời ông ấy, có chuyện gì đó xảy ra với anh ấy. Có chuyện gì ông ta sẽ chịu trách nhiệm. Tôi nghĩ quy tắc này của ông ta hơi không hợp lý, nhưng vẫn đồng ý. Có gì cho tôi không? Tôi đã ngồi trong phòng gác cổng kể từ khi gọi. Trời đã tối rồi. Tương tự như những gì hiệu trưởng Vương nói, một số cô gái sẽ đi ngủ sau khi tắt đèn, hình như là 11 giờ rưỡi. Lúc đó tôi vừa định đi rửa mặt, tôi nghe thấy một cô gái gõ cửa ở hành lang, cửa sổ bảo vệ. Bà ơi, thương lượng một việc đi. Lớn như vậy, lần đầu tiên bị người ta gọi là bà nội. Làm tôi tức giận. Tôi quay đầu mở cửa sổ, nói với cô ấy rằng bạn nhìn kỹ, tôi là bà à? Cô ấy cũng có chút ngạc nhiên, nghe bạn cùng phòng nói dưới lầu có một quản lý ký túc xá. Tôi cứ tưởng đó là bà chủ, không ngờ lại là tiểu thư. Chị ơi, chị tên gì? Cô gái này trông rất đẹp, âm thanh cũng hay. Chỉ là cái tên vừa rồi làm tôi hơi tức giận. Tôi tức giận nói tên tôi là Lăng Thần. Hỏi cô ta có chuyện gì? Nói nhanh đi. Cô ấy hơi xấu hổ. Tôi bị mất ví. Cho tôi mượn 20 tệ được không? Có chuyện xảy ra ở nhà. Tôi muốn bắt taxi về nhà. Tôi thấy cô ấy mặc sạch sẽ, make up cũng kỳ lưỡng, không giống người thiếu tia. Tôi hỏi cô ta bạn cùng phòng của bạn đâu? Không tiện đánh thức họ. Dù sao cũng không phải là tiền lớn. Tôi cũng không hỏi nữa, lấy tờ 100 ra khỏi ví và đưa. Cô cầm đi, đừng đến lúc đó không đủ nhớ trả lại cho tôi là được. Cảm ơn. Cô ấy lấy tiền, trông rất vui. Lại lấy ra một chai cốc từ trong túi đưa cho tôi. Vậy chai đồ uống này cho chị.
Tôi tên là Anh, ngày mai sẽ đến trả lại tiền cho chị. Không, tôi không uống thứ này. Gần đây tôi giảm cân không thể uống ngọt, chị không cần thì vứt đi. Và cô ta chạy ra khỏi căn hộ. Tôi vẫn ở phía sau hét lên, chú ý an toàn. Hắn cũng không để ý đến tôi. Mở đồng hồ mắt, 10 phút nữa tôi sẽ khóa cửa lúc 12 giờ. Nhưng tôi vừa đi đến cửa căn hộ, thấy có một cô gái mặc váy trắng đứng bên ngoài. Cũng không biết ở lại bao lâu. Tôi không biết cô ta có phải sinh viên căn hộ này hay không. Hỏi cô ta, bạn có muốn vào không? Hắn không nói gì, chỉ gật đầu thôi. Rồi tôi mở cửa. Sau khi hắn vào, tôi khóa cửa. Một bên nói với cô ta lần sau về sớm một chút, lát nữa sẽ không mở được nữa. Chờ tôi quay đầu lại xem, cô gái đã đi rồi. Nhưng tôi cũng không để ý. Trước khi đi ngủ tôi còn đặc biệt đặt đồng hồ báo thức, chuẩn bị thức dậy lúc 5:10 sáng để dọn dẹp trước. Mở cửa đúng 6 giờ. Thế nào đây? Môi trường vẫn ổn. Chỉ là không biết cô gái nào, hình như đang cãi nhau với bạn trai hay sao. Khóc cả đêm. Nghe rất kinh khủng. Tôi đã không ngủ cả đêm. Vừa tỉnh dậy cảm thấy hơi khát. Tôi chỉ nhớ ra cái chai mà anh tặng tối qua. Mở ra vừa uống một ngụm. Tôi gần như không phun trực tiếp ra ngoài. Cái quái gì vậy? Lớn thế này, tôi chưa bao giờ uống thứ cốc nào tệ như vậy. Không hề tức giận, giống như bỏ qua sơn, cảm thấy không đúng. Vì vậy, tôi đã xem ngày sản xuất, rồi tôi chết lặng. Ngày mùng 8 tháng 7 năm 2017, chai cốc này đã hết hạn từ lâu rồi. Sau khi tốt nghiệp, tôi xin vào một trường đại học làm quản lý. Tiếng khóc nửa đêm, phòng ngủ cháy, phòng không tồn tại. Ngoài ra còn có những sinh viên nhiệt tình đến bất thường. Tôi lại nhìn kỹ thân chai. Hóa ra cốc này vẫn là phiên bản đặt làm riêng. Lớp nhựa có logo đã được đổi thành nhãn dán. Mơ hồ nhìn thấy trên đó viết một câu nói: gửi cho bạn tốt của tôi. Có lẽ vì thời gian quá dài, nơi đáng lẽ phải là T, bây giờ đã M rồi. Tôi nhớ nhà sản xuất thực sự đã có loại hoạt động tùy chỉnh này, chỉ là tôi chưa bao giờ thấy nó. Nghe nói chai cốc này hẳn là rất quan trọng đối với anh. Nếu không cô ấy sẽ không mang theo bên mình. Nhưng nếu nó quan trọng, tại sao cô ấy lại gửi cho tôi? Tôi nghĩ chắc là cô ta lấy nhầm rồi. Nói thế nào cũng không nên gửi cho tôi cốc hết hạn. Tôi không dám uống nữa, nghĩ đến việc hỏi cô ấy khi gặp mặt. Lúc 7 giờ, chị Vương làm ca với tôi. Trông cô ấy ngoài 40 tuổi, thuộc về loại phụ nữ trẻ vẫn còn quyến rũ. Cũng nói nhiều hơn, chúng tôi nói chuyện một lúc, nghe tôi nói đi vệ sinh. Chị Vương lấy ra một cái từ đĩa chìa khóa treo trên tường, cho tôi biết có một phòng vệ sinh riêng trong tòa nhà, không mở cho sinh viên, bảo tôi đến đó. Tôi liếc nhìn khi chị lấy chìa khóa. Không biết tại sao, bên cạnh đó có mấy chỗ trống không. Không có chìa khóa, lúc đó tôi cũng không nghĩ nhiều, hỏi một câu. Chị Vương lấy mấy chìa khóa còn thiếu rồi. Học sinh mượn hay sao? Không nhìn thấy biểu cảm của chị Vương, nhưng tôi rõ ràng có cảm giác như cô ấy đã mấy cái chìa khóa đó. Tôi nhớ hình như là hiệu trưởng lấy đi làm nhà kho rồi. Nhà chúng ta không có nhiều sinh viên, phòng ngủ tầng 5 đều không có người ở. Không có gì, đừng đi lên tầng 5, tôi đồng ý. Nhưng giọng điệu của cô ấy vẫn khiến trái tim tôi có chút thấp thỏm. Cứ như vậy qua một tuần, tối thứ tư, tôi lại thấy cô gái mặc váy vẫn đứng ngoài cửa, cũng không nói chuyện. Lúc đó tôi định khóa cửa, khoảnh khắc nhìn thấy cô ta, tôi đã sửng sốt. Bởi vì thời gian cô ta xuất hiện giống như ngày hôm đó 23:50. Tôi cũng không nói gì, mở cửa ra và cho cô ta vào. Hắn cũng không biết nói lời cảm ơn, đi thẳng lên cầu thang, thậm chí còn không nhìn tôi. Lúc đó tôi nghĩ cô gái này hơi thô lỗ. Điều kỳ lạ là trong hơn 1 tháng tới, tôi chưa bao giờ gặp lại anh. Tôi tự hỏi liệu có chuyện gì lớn xảy ra với gia đình cô ấy không? Nếu không sao lâu như vậy cũng không đến trường. Nhưng tôi thấy rằng mỗi thứ tư lúc 23:50, cô gái mặc váy trắng sẽ xuất hiện trước cửa căn hộ đúng giờ. Và không bao giờ nói chuyện, chỉ đứng ngoài cửa. Thực ra lúc đó tôi cũng không nghĩ nhiều, bởi vì trường học vào chiều thứ tư, lớp học rất nhiều, học sinh đều ra ngoài chơi. Lát nữa về là bình thường, trực tiếp mở phòng bên ngoài cũng có, nhưng hiếm có ai về muộn thế này. Và cũng quá đúng giờ. Bên cạnh đó, mùa thu ở Đông Bắc đặc biệt lạnh vào ban đêm. Nhưng hình như cô ta chỉ có bộ đồ này, chưa bao giờ thấy cô ấy thay đổi, thật kỳ lạ. Một ngày nọ, tôi hỏi cô ấy tại sao bạn không thay quần áo, lạnh quá hay sao? Hắn nhìn lên tôi, cũng không nói gì, chỉ nhìn tôi thôi. Nhìn cô ta như vậy, tính khí bướng bỉnh của tôi thường mở cửa cho cô ta. Hắn không tin tôi thì thôi, không nói gì cũng quá đáng rồi. Tôi sẽ đến trạm đó, không có ý mở cửa cho anh ta. Không ngờ cô ta lại cứng đầu hơn, chỉ đứng ngoài cửa vô cảm, nhìn tôi qua giấy thủy tinh. Hình như là không muốn vào, cũng sẽ không nói một lời nào với tôi. Cuối cùng vẫn là tôi mở cửa và cho cô ta vào, bởi vì lúc đó chênh lệch 1 phút là 12 giờ rồi. Ngày hôm sau tôi còn đặc biệt đi tìm hiệu trưởng Vương một chuyến, hỏi xem ông ta có biết có một cô gái như vậy không. Lúc đó tôi nhớ rất rõ, biểu cảm của hiệu trưởng Vương không đúng lắm, nói không có ấn tượng. Còn bảo tôi không quan tâm đến cô ta nữa, chỉ cần quay lại trước 12 giờ. Tôi cũng không hỏi nữa. Cứ như vậy đến cuối tháng 10, bên ngoài bắt đầu có tuyết rơi rồi. Anh vẫn chưa xuất hiện. Thậm chí tôi còn nghi ngờ Cindy ta có bỏ trốn không? Hay là hắn căn bản không phải là học sinh của trường này. Cho đến nửa tháng trước kỳ nghỉ,
cũng là thứ tư. Tôi nhớ là 11 giờ rưỡi tối hôm đó, chị Vương đột nhiên đẩy cửa tòa nhà chung cư ra. Tôi ngạc nhiên. Chị Vương sao đến muộn thế này? Chị Vương cười hơi xấu hổ. Đừng nói nữa, tôi đã quá vội vàng khi rời đi vào ban đêm. Để điện thoại ở đây. Nếu bạn ấy không nói, tôi không để ý. Nhìn xuống, mới phát hiện điện thoại di động của chị Vương luôn để trên bàn. Tôi đưa điện thoại qua, nói với cô ta là muộn thế này, ngày mai lại lấy đi. Chị Vương nói không được, ngày mai đứa trẻ phải chuyển tiền cho giáo viên để trả học phí. Và cô ta hỏi tôi, em có giấy không? Bụng tôi hơi đau, muốn đi vệ sinh. Sau đó đưa chìa khóa cho chị Vương, nói với cô ta, tôi đặt một cuộn giấy trong phòng vệ sinh đó. Chắc là đủ. Nghĩ lại, tôi lại thêm một câu nữa, chị Vương, chị gần 12 giờ rồi. Hiệu trưởng nói không ai được phép ra vào quá 12 giờ. Chị cũng biết luật đó. Chị Vương nói rõ, nhưng rồi tôi đợi khoảng 20 phút, cũng không thấy bóng dáng của chị Vương. Tôi nói người này làm gì? Sao còn ở trong nhà vệ sinh nữa? Tôi ra khỏi phòng các cổng, muốn đi qua gõ cửa thúc giục hắn, bởi vì sắp 12 giờ rồi. Quả nhiên vừa đi đến cửa, tôi thấy cô gái mặc váy xuất hiện ngoài cửa đúng giờ, vẫn là cái nhìn đó, giống như người chết ở nhà vậy. Lúc đó tôi rất vội, định cho cô ấy vào trước. Nhưng ngay khi tôi định mở cửa, đột nhiên phía sau truyền đến tiếng chị Vương, đừng mở cửa. Làm tôi giật mình, nhìn lại, chị Vương không biết lúc nào đứng sau lưng tôi, mặt trắng bệch, như sắp nổ tung vậy. Tôi vẫn còn thắc mắc, hỏi chị Vương nói còn chưa đến 12 giờ đâu, sao không mở cửa được? Chị Vương chạy đến bên cạnh tôi. Nếu cô tin thì đừng mở cửa, đừng để anh ta vào. Nói Vương tỷ liền kéo ta đi đến phòng gác cổng, như điên. Một chàng trai lớn của tôi không thoát ra được, hắn bị chị Vương kéo lê. Nhìn cô gái ngoài cửa, không biết có phải là ảo giác không, tôi thấy anh ấy cười với tôi, chờ tôi tỉnh lại rồi nhìn ra ngoài, hắn đi rồi. Sau khi trở lại phòng gác cổng, chị Vương vẫn chưa hồi phục. Tôi thấy tay cô ta đang run, toàn bộ trái tim tôi sợ hãi. Tôi liền hỏi chị Vương rốt cuộc tình huống thế nào, cô gái kia là ai? Không cho tôi mở cửa cho người ta. Chị Vương lúc đó sắp khóc rồi. Xin đừng hỏi nữa, coi như chuyện này chưa từng xảy ra. Sau này cô gái đó lại xuất hiện, bạn cũng đừng để cô ta vào, biết không? Sau khi tốt nghiệp, tôi nộp đơn xin vào một trường đại học làm quản lý. Tiếng khóc nửa đêm, phòng ngủ cháy, phòng không tồn tại. Ngoài ra còn có những sinh viên nhiệt tình đến bất thường. Chị Vương cứ lắc đầu ở đó, đừng hỏi nữa, đừng hỏi nữa. Nhìn cô ấy, tôi cũng biết không thể hỏi kết quả gì. Nhìn đồng hồ, còn 5 phút nữa là 12 giờ. Tôi nói với chị Vương, chị mau đi đi, gần đến giờ rồi, có chuyện gì ngày mai nói lại. Không ngờ chị Vương lại run rẩy nói với tôi, chị gái hôm nay không về nữa, ở đây cả đêm với bạn được không? Nghe cô ta nói, tôi đã nhảy lên ngay lúc đó. Chuyện gì xảy ra nếu chúng ta ở lại một đêm? Không biết còn tưởng làm cái gì nữa. Không thể, tôi ngủ trên sàn là được. Ngày mai 6 giờ sáng đúng giờ đi, tuyệt đối không để ai nhìn thấy. Nhưng chị Vương hôm nay như vậy khiến tôi rất khó chịu. Dù sao tôi cho người tôi vào nhiều lần như vậy, cũng không có gì xảy ra. Thay vào đó, tối nay cô ấy rất khác thường. Tôi đã nói thế cũng không được. Đi đi. Nhưng chị Vương ngồi tại chỗ, không có ý định rời đi. Sau đó, chỉ đơn giản là che mặt và khóc ở đó. Nhìn cô ta như vậy, trong lòng tôi càng cảm thấy khó chịu. Cứ trực tiếp kéo cô ta lên, đẩy cô ta ra ngoài. Khi cô ta ra ngoài, tôi nhanh chóng khóa cửa lại. Nhưng chị Vương vừa đi chưa được mấy bước, cô gái mặc váy không biết khi nào xuất hiện sau lưng chị Vương. Chị Vương dường như cũng nghe thấy có động tĩnh, nhìn lại. Nhưng điều làm tôi thắc mắc là hắn không có phản ứng gì, cứ để cô gái đi theo mình. Hai người như vậy đi ra khỏi tầm mắt của tôi. Tôi nhớ rõ, lúc đó cô gái đó ướt sũng, biểu cảm trên mặt cũng không giống bình thường lắm. Và tôi chắc chắn, một loạt các sự kiện kỳ lạ xảy ra sau đó chắc chắn có liên quan đến chuyện tối hôm đó. Sáng sớm hôm sau, đầu tiên tôi nhận được điện thoại của hiệu trưởng Vương. Ông ấy nói chị Vương xin nghỉ phép rồi, bảo tôi giúp đỡ. Tôi cũng không quan tâm. Sau đó là tôi gọi đồ ăn mang đi vào buổi trưa. Vừa chuẩn bị nhưng không biết khi nào ở hành lang, một con mèo đen chạy vào, trực tiếp làm đổ hộp cơm của tôi. Tôi đã có một ngày tồi tệ. Ngực vẫn còn ngột ngạt. Mấy năm gần đây tim tôi không được tốt lắm, cảm giác như một dấu hiệu của bệnh tật. Buổi chiều đó ngực thật sự có vấn đề. Tôi đã nói với giáo viên trực ngày hôm đó giúp tôi canh một chút trước. Tôi định đến bệnh viện kê đơn thuốc. Vừa ra khỏi căn hộ, đột nhiên cảm thấy có cái gì đó trên lòng bàn chân làm tôi trực tiếp ngã trên mặt đất. Chưa đợi tôi phản ứng lại, tôi nghe thấy âm thanh, một cái chậu hoa to bằng cái đầu bị đập vỡ, rơi thành từng mảnh trước mặt tôi. Trong nháy mắt tôi đã toát mồ hôi lạnh. Nếu tôi không ngã, chậu hoa đó chắc chắn sẽ không rơi xuống đất. Nó rơi vào đầu tôi, lúc đó cả người tôi đều sợ hãi. Lâu lắm mới đứng dậy, nhìn lên mới thấy có gì đó không ổn. Bởi vì trên cửa sổ đều có hàng rào bảo vệ, một chậu hoa lớn như vậy căn bản không thể ném xuống được. Ngoài ra, đã là mùa đông rồi, ai sẽ mở cửa sổ? Càng nghĩ càng cảm thấy sợ hãi, tôi cũng không dám chạy trốn nữa. Có định quay lại cửa không? Đợi ngày mai đến bệnh viện. Cứ như vậy qua một buổi chiều,
Sau 12 giờ, tôi nằm trên giường nhớ lại chuyện hôm nay. Hãy nghĩ lại về trạng thái bận rộn tối qua. Không biết tại sao, luôn có một cảm giác tồi tệ. Tôi quên mất mình ngủ lúc nào. Tôi nhớ lúc đó là nửa mơ nửa tỉnh, thức dậy rất lâu. Hình như nghe thấy có người gõ cửa sổ nhà tôi ở hành lang. Mở mắt ra nhì, và rồi tôi trở nên ngu ngốc. Người đứng ngoài cửa sổ hóa ra là anh Anh. Lúc đầu tôi nghi ngờ mình đang mơ. Chắc là muốn 100 tệ muốn điên rồi. Nhưng sau đó anh lại gõ thêm 2 cái nữa. Tôi mới biết đây không phải là mơ. Tôi ngồi dậy khỏi giường, hỏi cô ấy tại sao bạn lại ở đây. Không phải hôm nay tôi mới về sao? Tôi chỉ muốn xem chị có làm được không. Không ngờ chị vẫn ở đây. Chắc chắn rồi, vẫn chưa trả tiền cho tôi. Tôi nghỉ việc không phải là lợi cho bạn sao? Mặt cô ấy hơi đỏ. Có lẽ để tôi nói xin lỗi. Vậy đợi tôi ở đây nhé. Tôi sẽ quay lại lấy tiền cho. Và tôi đã cười, nói với cô ta là không, tôi đùa đấy. Chỉ 100 tệ, cho hay không cũng được. Lúc đầu tôi còn muốn hỏi cô ta về cốc. Nhưng nhìn đồng hồ, lúc đó gần 2 giờ, tôi cũng buồn ngủ. Cứ để cô ta về nghỉ ngơi sớm một chút, ngày mai nói lại. Nhưng sau khi tôi nói xong, anh đang đứng tại chỗ cũng không đi. Bộ dạng muốn nói lại thôi. Do dự nửa ngày hắn mới mở miệng cái kia. Chị có thể đi cùng tôi vào nhà vệ sinh không? Tôi thấy mắc cười. Bạn bao nhiêu tuổi rồi, đi vệ sinh còn sợ hãi. Ngoài ra, bạn cùng phòng của lại bạn ngủ đâu? Rồi. Không, họ không có ở đây tối nay. Không biết làm gì nữa. Tôi thấy mặt cô ta đỏ lên. Cảm giác rất thú vị. Được rồi, tôi sẽ đi với bạn. Trước khi vào, hắn còn nói với tôi, đứng ở đây chờ tôi, không được đi. Sau đó đi thật nhanh. Tôi đã chơi điện thoại di động một chút, chưa được 1 phút. Tôi cảm thấy cô ấy vỗ vai tôi ở phía sau, nhìn hắn. Tôi đã nói là tôi sẽ về trước, nhưng tôi không ngờ anh lại trực tiếp nói, chị đưa tôi về phòng ngủ rồi mới đi. Trong hành lang rất tối, tôi hơi sợ. Tôi tìm một chủ đề, hỏi cô ấy xem bạn đã làm gì trong thời gian gần đây. Cô ấy dừng một chút, sau đó thở dài. Chờ có thời gian tôi sẽ từ từ nói với chị nhé. Rắc rối lắm. Sau đó tôi không nói gì nữa. Phòng ngủ của cô ấy ở tầng 4, đi thẳng đến cửa phòng ngủ. Hắn vừa đi vào phòng ngủ, tôi nghe thấy tiếng ai đó ở hành lang gọi tên tôi. Tôi cũng vô thức quay đầu nhìn một cái. Rõ ràng, hắn đang đứng ở hành lang nhìn tôi ngạc nhiên. Không phải bạn đã vào nhà rồi sao? Khi nào ra vậy? Nửa câu chuyện, phía sau bản thân tôi cũng không nói được nữa. Sau đó chảy ra một giọt mồ hôi lạnh. Nếu như nói người trước mặt tôi là anh, vậy trong phòng ngủ là ai? Nghĩ đến đây tôi bắt đầu run lên. Cũng không dám đi xem tình huống bên trong là gì. Tôi biết nếu tôi quay đầu lại bây giờ, hình ảnh đó chắc chắn tôi sẽ không bao giờ quên trong đời tôi. Anh cũng không ngốc. Nghe tôi nói vậy, cô ấy cũng phản ứng ngay lập tức, chạy tới đây, nắm tay tôi và nói đi theo tôi. Đã bị sốc. Cũng không dám nói chuyện, chỉ có thể đi theo anh về phía trước. Kết quả vừa đi ra ngoài chưa được 2 bước, tôi nghe thấy trong phòng ngủ truyền đến một giọng nói khác. Lăng Thần, tôi còn chờ chị đấy. Chị đi đâu vậy? Âm thanh đó càng ngày càng gần. Tôi sợ đến mức muốn tè trong qua. Chạy đi, đừng quay đầu lại. Chắc chắn tôi không dám quay đầu lại. Anh cũng sợ đến nỗi mặt nhỏ trắng bệch. Hai chúng tôi cứ như vậy chạy về phía trước. Lúc đó động tĩnh rất lớn, nhưng cả hai học sinh trong phòng giống như không nghe thấy. Ngay cả một người ra xem náo nhiệt cũng không có. Chúng tôi đã chạy một vòng tròn lớn trong tòa nhà ký túc xá. Hôm đó tim tôi không khỏe. Sau đó chạy đến cổng thật sự không chạy được nữa. Phía sau cũng không nghe thấy tiếng bước chân. Anh tức giận nói rằng đầu của chị có vấn đề à? Không phải bảo chị đợi tôi ở đó sao? Tôi thở hổn hển mắng cô ta, nói bạn có bệnh. Tôi đã thấy bạn đi ra khỏi phòng tắm. Cô ta trừng mắt hỏi tôi. Chính mắt chị thấy tôi từ bên trong đi ra. Lúc đầu tôi muốn nói là có, nhưng suy nghĩ rồi lại kìm lại lời nói. Lúc này tôi mới phản ứng lại. Vừa rồi hình như tôi đang đứng chơi điện thoại di động. Sau đó anh vỗ vai tôi cũng không thấy. Hắn có ra khỏi nhà vệ sinh không? Nghĩ đến đây, tôi lập tức cảm thấy da đầu tê dại, run rẩy hỏi anh, tôi vừa gặp cái gì vậy? Làm sao tôi biết được? Treo cổ ở trường này, cắt cổ tay đều có. Ai biết đó là cái gì? Chị nghĩ sao? Sao còn có thể đến đây làm việc? Đây không phải là nói nhảm sao? Nếu không phải vì không tìm được việc làm, bạn nghĩ tôi muốn làm việc này? Và tôi nghe cô ta hỏi tôi, vậy chị biết trước chị có chuyện gì xảy ra cho hai ký túc xá nào không? Tôi sửng sốt một chút, bởi vì chuyện này hiệu trưởng Vương không nói với tôi. Tôi hỏi cô ấy là gì? Hồi đầu năm học, có một ông lớn làm quản lý ký túc xá gần 1 tuần. Ông ta được mang ra ngoài vào một buổi sáng, nghe nói hình như là đột quỵ. Ngày hôm sau lại có một người trung niên, hình như là một cựu binh, cũng không quá 1 tuần. Nghe nói lúc đi tinh thần có chút không bình thường. Cuối cùng là tôi, không ngờ tôi làm việc này lâu lắm, rồi cô ấy bảo tôi đừng làm nữa. Nói nơi này rất xấu xa, nếu tiếp tục làm, có thể một ngày nào đó sẽ xảy ra chuyện. Khi vừa dừng lại, tôi đã có kế hoạch này rồi. Thật đấy, từ nhỏ đến lớn chưa từng trải qua cảnh tượng kỳ lạ như vậy. Đặc biệt là không ngờ hiệu trưởng Vương lại giấu tôi nhiều chuyện như vậy. Tôi vốn muốn hỏi anh bây giờ làm gì. Chúng ta sẽ đứng ở cổng cho đến khi trời sáng. Nhưng lúc này tôi bỗng cảm thấy có người vỗ vai mình. Tôi hỏi anh, bạn vó vai tôi làm gì? Anh cũng sửng sốt.
tôi không có. Sau đó cả hai chúng tôi đều sửng sốt, không ai dám quay đầu lại. Mẹ ơi, anh hét lên một tiếng, kéo tôi và chạy về phía trước. Tôi cũng chạy theo cô ta. Tôi nghe thấy giọng nói của anh từ phía sau vào lăng thở. Sao chị lại tránh tôi? Tôi sợ hơn. Tim đập thình thịch. Điều làm tôi tức giận nhất là lúc này điện thoại của tôi còn đổ chuông. Mau vào trốn đi. Sợ dẫn thứ đó đến đây, tôi nhanh chóng cúp máy. Chỉ thấy đã đá mở cửa một phòng ngủ. Đừng nói gì cả, đầu óc tôi trống rỗng. Trong tiềm thức muốn nghe lời của anh, nhưng lúc này điện thoại của tôi lại đổ chuông. Tôi chửi thề lấy ra xem một chút. Hóa ra là hiệu trưởng Vương gọi cho tôi. Nhìn thấy cái tên này tôi rất tức giận. Tôi nhấc máy lên. Câu đầu tiên của hiệu trưởng Vương là: cô bị điên à? Lão tử và ông không có oán không có thù. Tại sao ông muốn làm tổn thương lão tử? Lúc đó anh vẫn ở bên cạnh hỏi điện thoại của ai. Cầm miệng lại. Đừng nói gì cả. Tôi đang theo dõi camera an ninh. Hãy nhìn xem cô đang ở đâu. Những gì hiệu trưởng Vương nói khiến tôi hơi bối rối, nhưng vẫn nhìn lê. Khoảnh khắc tôi nhìn thấy số nhà, cứ như bị sét đánh vậy. Cả người lập tức tỉnh lại. Tôi nhớ rõ ngày vừa đi làm. Chị Vương nói cả tầng 5 đều không có người ở. Và căn phòng mà anh muốn tôi vào là 514. Cô ấy đang đứng trong phòng. Cô đang nói chuyện với ai vậy? Vào đi. Chờ gì? Anh vẫn đang thúc giục tôi. Một khuôn mặt hoảng sợ. Nhưng lúc này tôi không biết phải làm gì nữa. Một cảm giác sợ hãi tuyệt vọng tràn ngập khắp cơ thể. Tôi nghe hiệu trưởng Vương nói. Tôi nhìn chằm chằm vào camera giám sát nửa ngày. Toàn bộ hành lang chỉ có một mình cô chạy vòng tròn. Bạn có thể cho tôi biết bạn đang làm gì ở đó không? Vãi trưởng. Nghe anh ta nói xong, lúc đó cả người tôi đều bối rối. Nếu đúng như lời hiệu trưởng Vương nói, vậy anh trước mắt tôi chắc chắn cũng có vấn đề. Rất có thể hắn mới là thứ muốn hại tôi. Nhìn tôi đứng ở cửa nửa ngày không nhúc nhích. Anh hình như cũng hiểu. Hắn đi tới cửa. Chị có tin tôi không?